Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay mình Khuyên chia sẻ một món ngon cho bữa sáng, trưa, chiều, tối. Đó là món bún thịt bằm hay là bún thịt xay. Cô bác anh chị em và các bạn mình cùng nấu món này cho gia đình. Và bây giờ mình cùng bắt đầu nha. Nhanh lắm nè. Bún nóng hổi luôn. Nếu như chị em mình có máy làm mì thì có thể làm bún, hoặc không thôi thì mình sẽ mua bún khô, mình sẽ trộn cho nhanh. Hôm nay sáng thức dậy mình Khuyên nấu nhanh món này. Có 4 cái nấm mỗi người một cái, thì 250g thịt heo, thịt nạc dăm, có nạc có mỡ. Nấm đông cô mình đang ngâm nước 60 độ C và chờ cho nở. Rau thì mình sẽ có cải thìa. Anh chị em và các bạn lấy bao nhiêu cũng được, tùy theo gia đình mình. Anh chị em và các bạn nên mua những cái cải nào mà nó nhỏ nhỏ đó, thì mình nhìn nó sẽ đẹp hơn, bởi vì là mình không có phải cắt nhỏ ra nữa. Rồi mình chẻ cái này ra làm đôi nè, cái này nữa làm 3. Cái nhỏ thì mình khỏi cần phải chẻ, chỉ chẻ đôi là được rồi. Rồi sau đó mình ngâm nước muối, sẽ rửa sạch sẽ trong những cái gốc lá này nè, cho thiệt sạch nha. Mình cũng lột và rửa sạch một củ hành tây khoảng 150g, gừng nạo vỏ khoảng 10g. Rồi mình cũng có ớt, một củ hành tím 50g. Hành lá thì tùy thích, mình nên lấy cái hành hương nhỏ nhỏ nó thơm hơn, cái này lớn quá. Rồi mình có ngò rí. Chị em nào thích ăn kèm với chanh thì cũng rửa sạch sẽ luôn. Với 250g thịt, mình cho 1 muỗng cà phê hay là 1 teaspoon bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm ngon, một chút xíu sữa tiêu, 1 muỗng cà phê dầu hào. Chị và các bạn múc vung lên. Có máy thì mình xay nhấp thả vài cái, còn không có máy thì anh chị và các bạn bằm nhuyễn. Đó, như vậy là được rồi. 100g củ hành tím mình cũng xay luôn. Mình xay nhuyễn vừa như vậy để làm hành phi. 10g gừng, 7g tỏi cũng xay luôn và mình để riêng. Sau đó cho vào đây 1/2 muỗng cà phê hành băm, một chút xíu tỏi gừng băm và trộn đều lại. Anh chị em và các bạn sẽ ướp cho thấm gia vị nha. Hành thì cắt nhuyễn. Ớt thì anh chị em và các bạn cũng cắt ra để chút nữa. Ai thích ăn cay thì mình cho vô. Chanh thì cũng cắt miếng luôn. Mình cho nhiều dầu chút xíu để mình phi hành tỏi gừng. Và cái dầu này để dành để khi nào mình cần nấu ăn á, là mình có gọi là dầu hành tỏi phi. Dầu bắt đầu nóng, mình cho hành vô nè. Nhớ đừng để nó sôi quá nó bị trào. Và mình sẽ để lửa lớn cho đến khi nào đảo nhẹ tay và hành nó nổi lên. Sau đó anh chị em và các bạn sẽ cho gừng với tỏi vô. Rồi đảo cho đến khi mình thấy nó hơi bắt đầu chớm nâu. Mình đổ qua rây là mình có hành tỏi phi ở đây. Chờ nguội là nó sẽ giòn. Bên dưới là dầu hành. Rồi mình cho thịt vào trong nồi và lúc này mình tắt bếp. Mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi lấy đũa mình sẽ đánh cái thịt này cho nó tơi ra trước khi mình xào, bởi vì nếu như mình xào là nó sẽ vón lại thành từng mảng miếng. Mình đánh tơi trước. Rồi mình mở lửa trung bình cho nó chín như vậy là được rồi. Chủ yếu là cho nó thơm, đồng thời là nó tơi ra. Nấm sau khi ngâm mềm mình rửa sạch rồi cắt nhỏ nhỏ ra,
chút nữa mình nấu nó nở ra. Vậy và các bạn nhớ cắt bỏ cái chân. Mình lấy một cái nồi có thể nấu được 3 lít nước. Rồi mình cho 1 muỗng canh cái dầu hành tỏi phi lúc nãy. Cho một chút đậu hành trắng cắt nhỏ. Và xào nấm. Sau khi mình xào sơ qua rồi, nếu anh chị em và các bạn có nước dùng hay là nước súp thì mình cho vô. Còn không có thì mình cho nước sôi hoặc là nước dừa đều được. Mình cho vô đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng cà phê đường, 1 nhúm nhỏ muối. Sau đó mình xào nấm. Và ở nhà mình nấu 4 tô thì 2,5 lít hoặc là 3 lít, tùy theo anh chị em và các bạn ăn nhiều hay ít. Cứ mỗi một tô là khoảng 600 cho đến 700 ml nước dùng. 200g củ hành tây chẻ 3, chẻ 4. Mình cho vô cho ngọt nước. Cho 10g đường phèn. Mình cho đường phèn cho cái nước nó ngọt thanh. Và 2 muỗng cà phê muối. Sau đó mình vớt bọt. Cái nước súp mà không có bột ngọt hay bột nêm là nó ăn nó dở lắm. Nếu mình nêm nhiều thì mới độc. Thành thử ra tùy theo anh chị em và các bạn thích thì nêm, còn không thích thì thôi. Nếu có gốc ngò rí, anh chị em và các bạn cho 3 cái cho nó thơm ngọt nước. Rồi mình sẽ nấu, mở nắp để lửa thiệt là nhỏ luôn. Mình nấu nửa lít nước, cho vô 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1/3 muỗng cà phê đường, 1 muỗng canh dầu hành tỏi phi lúc nãy. Sau khi nước sôi, anh chị em và các bạn sẽ trụng cải nè. Mình trụng cho chín luôn á, để chút nữa mình ăn. Muối, dầu ăn, bột nêm sẽ giúp cho cải thấm vị và đồng thời nó được xanh. Cải thìa nó cũng nhanh chín lắm. Thành thử ra anh chị em và các bạn trụng cho đến khi mình nhìn thấy nó bắt đầu hơi trong ra là được. Để chút nữa mình ăn nó có độ giòn. Chín nhưng mà giòn. Chứ đừng có trụng nhừ, mất ngon. Vớt ra và cho ra dĩa. Cải xanh quá chừng. Bún khô mình mua sẵn, mình cho ra thau. Mình nấu một bình nước sôi chế vô luôn. Cho ngập bún, sau đó đậy nắp lại. Sau khi mình nấu được 15 phút, vớt ngò rí nè. Lúc này củ hành nó mềm rồi đó, anh chị em và các bạn vớt ra luôn. Nếu như mình có dầu màu điều thì cho vô, còn không có thì anh chị em và các bạn khỏi cho cũng được. Mình cho khoảng 1 muỗng cà phê. Cho thêm vô đây 300 ml nước để mình trụng bún. Khi bún mềm, anh chị em và các bạn cho ra rổ. Ăn bao nhiêu thì mình sẽ trụng bấy nhiêu. Trụng cho bún nóng. Sôi lại nè. Bún mình đừng có rửa qua nước lạnh, nó sẽ bị sượng mất ngon. Anh chị em và các bạn cho ra rổ xong rồi mình trụng lại lần vậy là được rồi nè. Sau đó mình vẩy cho ráo nước. Rồi cho ra tô. Thích ăn bao nhiêu á thì mình mới múc 1 muỗng như vậy cho vào đây. Người ta nấu hủ tiếu á, người ta vẫn hay nấu vậy đó anh chị em và các bạn, cho nó sôi bùng lên. Rồi mình cho lên nè. Cải thì cho vô trụng lại lần nữa, 2 hoặc là 3 cọng cho 1 tô. Mình xếp qua một bên. Thích ăn nhiều thì cho nhiều, ít thì bớt lại. Sau đó cho hành với ngò. Cái hũ ức chưng này hôm trước mình Khuyên có chia sẻ, anh chị em và các bạn nhớ không ta? Khi mình ăn những cái món này thì mình cho ức chưng vô. Rồi nước dùng nóng hổi. Ngon chưa? Bún cải thìa. Cho tiêu. Và cho thêm ớt. Khi ăn mình đừng quên cho hành phi tỏi phi nữa. Thiệt ngon. Nhanh gọn lẹ. Ngon chưa? Có rau, có thịt, có nấm. Thơm ngon ngọt nước nè.
Chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu bún nhanh cho bữa sáng và cùng ăn thiệt ngon. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.